Greta's window. Greta Holland was 63 years old when the pandemic hit. The world crisis struck South Korea in February of that year, well before it hit the States. Greta's grandson was working as an English teacher there. He had begged Greta to get an app he could call her on for cheap, but Greta didn't like computers for anything more than her card games, and even that she preferred to use real cards for. When Ed made the international call, his voice was tight with tension and pinched with stress. "Gran, I want you to be careful when you go out. It hasn't hit the States as far as we know, but I want you to be careful anyway. Wear a medical mask when you go out, and stock up on supplies just in case. Don't be silly. You worry too much. America has the best medical care in the world. I'll be fine. Besides, it's only in Asia, isn't it?" "Yes. But you don't understand, they're saying a person can have it and be contagious for up to 2 weeks. I've been getting texts from the local government all day about places we need to avoid. Stores are shutting down to sanitize after being exposed. They're doing contact tracing and everything. This is serious. One of my students is in isolation because he was in the same store as someone who had it. It can't reach me here. I'll be fine." "Alright, Gran, I gotta go. Be safe. I love you too. Stay safe over there." They hung up, and Greta sat in her rocking chair on the front porch, looking at the kids playing basketball in the street of the cul-de-sac, while others played on their phones as they walked in huddled groups. The Smiths drove into their driveway across the street, just getting home from a weekend trip out to the movies and dinner. She waved and they shouted their hellos back. She and her husband Ralph had picked Marina to build their home and raise their children in, because of the tight-knit community and the family-friendly feel. The school was a rare gem left in the world. One of the few which still maintained a woodshop, an agriculture class, and a pottery class, all which they opened to the public during the summer. She had even taught a few classes herself before the shaking in her hands had gotten less manageable. She was an artist, and though she could still paint, no matter how good her work might be, it would never compare to what it once was. Her art had once hung in the studios of the most prestigious galleries, though age and a shaking hand had taken her talent from her. To keep her gloom at bay, Ralph had hung her favorite pieces all around the house, lighting them with the skill of an electrician. The years had taken Ralph from her, just as they had taken her talent. Though she survived, mostly due to the kindness of their neighbors, whom had all been there for her when he'd passed. Now, sitting in her rocking chair, watching the kids play ball, she couldn't help but wonder what else the world had in store for her. It had taken so much already, and the note in her grandson's voice nagged at her core. Her daughter Denise had worked as a candy striper for a few years, while trying to get her medical degree. To show their support, and how forward-thinking they were, they bought a box of 100 medical masks for $1 at Walmart. She and Ralph wore them whenever they grew ill. Most of the community knew that if Greta was in a mask, it meant she was under the weather. Sherry would even bring her homemade chicken soup if it got bad. She went to the closet, pulling out the plastic first aid kit, and extracting a mask from the cardboard box inside. Feeling silly, she fit the strings over her ears and checked her reflection in the mirror. Ed had rattled her a little, and there was no harm in buying a few groceries, just in case. Soon after, the news that the sickness had spread to America hit, and Greta would glumly move her rocking chair inside, on the other side of the large glass window. She wasn't one to sit on the couch all day and watch television, and she didn't like the internet. She would play cards with herself at the tea table, gazing out the window and waving as people walked past. Sherry called her on the phone, waving from across the street to see how she was, and ask if she needed to drop off groceries. When she did, she would leave them on her doorstep, ring the bell, and go back across the street. Even with Sherry's kindness, loneliness began to eat away at Greta. She wanted a way to communicate with the outside world, to interact with them as she once had. In the 3rd month of her isolation, she got out her paints, set them on the tea table, and began to paint a scene on the large front window. The large trunk of a great tree with roots reaching down into the earth, and branches spiraling up into the sky, shades of emerald, azure, and mahogany decorated the GL. Cửa sổ của Gretta Holland 63 tuổi khi đại dịch xảy ra. Cuộc khủng hoảng thế giới xảy ra với Hàn Quốc vào tháng 2 năm đó, ngay trước khi nó xảy ra ở các bang
Cháu trai của Gretta đang làm giáo viên tiếng Anh ở đó. Anh ta đã cầu xin Gretta có được một ứng dụng mà anh ta có thể gọi cho cô ấy với giá rẻ, nhưng Gretta không thích máy tính hơn trò chơi bài của cô ấy. Và thậm chí cô ấy còn thích sử dụng thẻ thật hơn. Khi S thực hiện cuộc gọi quốc tế, giọng anh ấy căng thẳng và bị chèn ép vì căng thẳng. Tôi muốn bà cẩn thận khi ra ngoài. Nó chưa đến các tiểu bang như chúng tôi biết, nhưng dù sao tôi cũng muốn bạn cẩn thận. Hãy đeo khẩu trang y tế khi ra ngoài và dự trữ đồ dùng để đề phòng. Đừng ngớ ngẩn, bạn lo lắng quá nhiều. Nước Mỹ có dịch vụ chăm sóc y tế tốt nhất trên thế giới. Tôi sẽ ổn thôi, ngoài ra nó chỉ có ở châu Á, phải không? Đúng, nhưng bạn không hiểu, họ đang nói rằng một người có thể mắc bệnh này và dễ lây lan trong tối đa 2 tuần. Tôi đã nhận được tin nhắn từ chính quyền địa phương cả ngày về những nơi chúng ta cần tránh. Các cửa hàng sẽ ngừng hoạt động để vệ sinh sau khi tiếp xúc. Họ đang thực hiện theo dõi liên hệ và mọi thứ. Đây là điều nghiêm trọng. Một trong những học sinh của tôi đang bị cô lập vì cậu ấy đã ở cùng cửa hàng với một người đã mắc bệnh này. Nó không thể liên lạc với tôi ở đây, tôi sẽ ổn. Được rồi, tôi phải đi. An toàn, anh yêu em. Anh cũng yêu em, ở đó an toàn. Họ cúp máy, và Greta ngồi trên chiếc ghế xích đu của cô ấy ở hiên trước. Nhìn những đứa trẻ chơi bóng rổ trên con phố của Cul-de-sac, trong khi những đứa khác chơi điện thoại khi họ đi theo nhóm tụ tập. Smith lái xe vào đường lái xe của họ bên kia đường, vừa về nhà sau chuyến đi xem phim và ăn tối vào cuối tuần. Cô ấy vẫy tay và họ hét lên xin chào quay lại. Cô và chồng Rap đã chọn Mariner để xây dựng tổ ấm của họ và nuôi dạy con cái của họ. Bởi vì cộng đồng gắn bó chặt chẽ và cảm giác thân thiện trong gia đình. Ngôi trường là một viên ngọc quý hiếm còn sót lại trên thế giới. Một trong số ít vẫn còn duy trì một xưởng gỗ, một lớp học nông nghiệp và một lớp học làm đồ gốm, tất cả đều mở cửa cho công chúng vào mùa hè. Cô ấy thậm chí đã tự mình dạy một vài lớp trước khi sự run rẩy trên tay cô ấy không thể kiểm soát được nữa. Cô ấy là một nghệ sĩ, và mặc dù cô ấy vẫn có thể vẽ, cho dù tác phẩm của cô ấy có hay đến đâu, nó sẽ không bao giờ có thể so sánh được với những gì nó đã từng. Tác phẩm của cô đã từng được treo trong phòng thu của những phòng trưng bày danh giá nhất. Mặc dù tuổi tác và cái lắc tay đã lấy đi tài năng của cô ấy. Để giữ cho sự ảm đạm của cô ấy không còn, Rap đã treo những món đồ yêu thích của cô ấy khắp nhà. Thắp sáng chúng với kỹ năng của một thợ điện. Nhiều năm đã lấy đi Rap khỏi cô ấy, cũng như họ đã lấy đi tài năng của cô ấy. Mặc dù cô ấy sống sót, phần lớn là do lòng tốt của những người hàng xóm của họ. Ai đã ở đó vì cô ấy khi anh ấy đi qua. Giờ đây, khi ngồi trên chiếc ghế bập bênh của mình, nhìn lũ trẻ chơi bóng. Cô không thể không tự hỏi thế giới còn có cửa hàng gì dành cho mình. Mọi chuyện đã diễn ra quá nhiều rồi, và nốt nhạc trong giọng nói của cháu trai cô ấy đã khắc sâu vào cốt lõi của cô ấy. Con gái bà, Dinah đã làm nghề ăn kẹo kéo trong vài năm trong khi cố gắng lấy bằng y khoa. Để thể hiện sự ủng hộ và suy nghĩ của họ về phía trước, họ đã mua một hộp 100 khẩu trang y tế với giá $1 tại Walmart. Cô và Rap mặc chúng bất cứ khi nào chúng bị ốm. Hầu hết cộng đồng đều biết rằng nếu Gretta đeo mặt nạ, điều đó có nghĩa là cô ấy đang ở dưới thời tiết. Sherry thậm chí sẽ mang món súp gà nấu ở nhà cho cô ấy nếu nó bị hỏng. Cô đi đến tủ quần áo, lấy túi sơ cứu bằng nhựa ra và lấy một chiếc mặt nạ từ hộp cát tông bên trong ra. Cảm thấy ngớ ngẩn, cô đeo dây qua tai và kiểm tra hình ảnh phản chiếu của mình trong gương. Ed đã làm cô ấy khó chịu một chút, và chẳng có hại gì khi mua một vài món hàng tạp hóa, đề phòng. Ngay sau đó, tin tức về căn bệnh lây lan sang Mỹ ập đến, và Greta lo lắng di chuyển chiếc ghế bập bênh của mình vào trong, ở phía bên kia của cửa sổ kính lớn. Cô ấy không phải là người ngồi trên ghế dài cả ngày và xem TV, và cô ấy không thích Internet. Cô ấy sẽ chơi bài với chính mình trên bàn trà, nhìn ra ngoài cửa sổ và vẫy tay khi mọi người đi qua. Sherry gọi điện cho cô ấy, vẫy tay từ bên kia đường để xem cô ấy thế nào và hỏi cô ấy có cần trả hàng tạp hóa không. Khi làm như vậy, cô ấy sẽ để chúng trước cửa nhà, bấm chuông và quay lại bên kia đường. Ngay cả với lòng tốt của Sherry, sự cô đơn bắt đầu ăn mòn Greta. Cô muốn có một cách để giao tiếp với thế giới bên ngoài. Để tương tác với họ như cô ấy đã từng. Trong tháng thứ 3 cô lập, cô lấy sơn ra, đặt chúng lên bàn trà và bắt đầu vẽ cảnh trên cửa sổ lớn phía trước. Thân cây to lớn, có rễ vươn xuống đất, cảnh xoắn lên trời. Các sắc thái của ngọc lục bảo, màu xanh lam và gỗ gụ trang trí cho GL.